chào các bạn, tin nhanh 24/7. Arcade 150 mẫu mini bike giá 36 triệu đồng đang gây sốt trong giới chơi xe. Ryoka Breakout Arcade 150 mẫu mini bike đến từ hãng Johnson Ryoka ở phân khúc 150cc với thiết kế đậm chất thể thao kết hợp với những tính năng tiên tiến hiện đại nhất hiện nay. Arcade 150 tuy chỉ xuất hiện đầu tiên trên thị trường không lâu nhưng đã khiến dân chơi ở các nước châu Á khá quan tâm do thiết kế đẹp cũng như giá thành rẻ. Chiếc xe được thiết kế giống như dòng mô tô huyền thoại MV Agusta, sử dụng hệ thống đèn LED trên ở dàn đèn sau và hai bên ống xả được chia thành 3 ống, đặc trưng duy nhất của hãng xe danh tiếng MV Agusta. Ở phụ trước khá cứng cáp cùng với chắn bùn kiểu mô tô hợp thời trang. Mẫu xe này dùng xe đơn 4 van cho khối động cơ 150cc, hệ thống làm mát bằng không khí với sức mạnh là 10,6 mã lực. Tại vòng tua máy là 7.000 một phút, mô men xoắn cực đại 11,5 Nm tại vòng tua 5.500 một phút, kết hợp ập số 5 cấp cùng với bình xăng là 14 lít. Johnson là một trong những hãng xe có tiếng tại Trung Quốc và đây được xem là một trong những mẫu xe ăn khách hiện nay của hãng. Arcade 150 có tất cả là 4 màu: đỏ, trắng, đen và xanh nước biển, với giá bán tại ra vào khoảng 59.000 bạc, tương ứng là 36 triệu đồng Việt Nam. Nếu mẫu xe này nhập về Việt Nam, khả năng giá bán xe còn thấp hơn tại Thái Lan. Cảm ơn các bạn theo dõi clip này, hẹn gặp lại tiếp, nhớ like hoặc share nhớ subscribe.